nấu ăn nên luôn luôn cố gắng sáng tạo, ăn thử tất cả các thứ, cho thử tất cả các thứ mình muốn cho thử vào. Nếu mà có hỏng thì cũng không sao, học lần đầu thôi lần sau mình sẽ học được, nhưng đừng ngại thử cái gì cả. Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình nấu ăn của Phong Tranh. Hôm nay chúng ta sẽ làm món miến xào cua. Đây chính là món mà vào năm 2013 tớ đã nấu cho mẹ tớ, cũng là món đầu tiên mà tớ đã từng nấu cho mẹ tớ khi về nước chơi. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Hôm nay tớ đã ngâm miến được khoảng 1 tiếng từ lúc đi làm về. Thì khi các bạn trở về nhà có thể ngâm ngay miến rồi đi tắm rửa hay gì đấy. Cách phân biệt cua đực với cua cái rất là đơn giản. Cua đực thì sẽ có một cái đoạn rất là nhọn ở đây. Đây sẽ là cách để phân biệt đây là cua đực. Nếu là cua cái thì cái vết này nó sẽ không phải là hình chữ V như này, mà nó sẽ là một hình tròn vòm qua như thế này. Thì khi mà các bạn đi chợ mua cua thì có thể biết là con nào là con cái, con nào là con đực. Chúng ta đặt cua vào nồi, mở một lon bia, cho khoảng 1/3 lon bia vào trước để cho nó hấp lên. 5 phút mặt này, xong rồi lật mặt còn lại thì 5 phút nữa, thế là xong. Tớ sẽ chuẩn bị rau củ trước, bởi vì đây là món xào nên là khi xào thì sẽ không đụng được đến rau mấy. Chúng ta thái chỉ cà rốt, hành tím, tỏi, một chút cần tây, măng non, ớt xanh bỏ hột. Các bạn có thể chọc xuống như thế này, gạt sang. Làm thế thì hạt sẽ bay ra ngay lập tức. Sử dụng bất kỳ loại nấm nào. Tớ muốn sử dụng nấm shiitake bởi vì nấm này tớ thấy khá hợp với cả miến. Vì cua còn đang rất là nóng nên chúng ta sẽ đợi nguội một chút. Trong lúc đấy chúng ta làm nước sốt cho món miến. Chính vì cua là nguyên liệu rất đắt tiền, thế nên là chúng ta không nên phí một tí nào của con cua cả. Từ cái chân đến cái nước mà chúng ta dùng để luộc con cua này. Chắt gạch còn đọng lại ở máy cua. Thêm một ít mắm, một ít hạt tiêu, một ít bột gà và một chút đường để cho nó thanh. Sau đấy đun sôi lên và tắt bếp đi. Sau khi nấu sốt thì cua đã nguội rồi và chúng ta đã có thể bóc được. Cắt phần mình con cua làm 4 phần, xong rồi lấy thịt ra. Khó quá đây có thể dùng một cái đũa. Tôi sẽ chỉ cho các bạn cách để lấy thịt từ những cái chân như thế này. Chúng ta có thể cầm kéo để cắt nó ra, tách nó ra như thế này. Xong rồi đơn giản là lấy thịt, hoặc chúng ta có thể dùng một cái rolling pin như thế này. Cầm dao, rồi chúng ta sẽ dùng cái rolling pin ấn phần dưới, xong rồi lăn ra. Món này chúng ta sẽ để lửa to 100% luôn, bởi vì làm rất là nhanh và có rất là nhiều nguyên liệu khác nhau. Nên tôi sẽ cho dầu vào trước. Thứ tự của món miến xào cua tùy vào các loại rau các bạn dùng sẽ bắt đầu từ loại rau cứng nhất cho đến mềm nhất. Bếp ở nhà các mẹ hay cho hành và tỏi vào trước để phi lên cho thơm, nhưng mà hành và tỏi thì sẽ chín nhanh hơn rất là nhiều so với cà rốt, thế nên là tôi sẽ cho cà rốt vào trước. Nếu nhà bạn nào có bếp ga công nghiệp nữa thì món này hết sẩy luôn, bởi vì bếp ga công nghiệp lửa rất là to, bùng rất là nhanh, và như thế thì lượng nước sẽ không ra được khỏi miến. Chúng ta cho nguyên liệu còn lại vào như cần tây, hành tím, đậu và măng. Tôi sẽ bắt đầu sử dụng cái nước sốt mà mình làm lúc nãy. Cho mấy nước sốt vào đây trước. Thơm quá. Bắt đầu cho nấm vào. Tại sao tôi cho nấm vào sau? Bởi vì cho nấm vào thì nó sẽ tiết ra nước. Trong nấm có rất là nhiều nước. Tôi muốn những món kia được cháy cạnh trước, bởi vì nếu mà có nước vào thì sẽ không cháy cạnh được. Sẽ thử một tí, cho cái thìa nóng vào đây một chút. Ngon quá. Tôi vẫn nhớ là lần đầu làm món này cho mẹ, tôi gạn vỏ chanh vào, và ở Việt Nam thì chả bao giờ gạn vỏ chanh, thế nên là mẹ tôi thấy rất là lạ. Nhưng cuối cùng lúc ăn vào thì thấy cực kỳ ngon, bởi vì nó cực kỳ thanh, làm cho đồ ăn không bị ngấy nữa. Như các bạn đã thấy thì sau khi tôi cho nấm vào thì cái tiếng xèo xèo của chảo nó rất là ít đi, bởi vì có nước đang tiết ra. Tỏi và ớt tôi sẽ cho vào cuối cùng.
Vì hai thứ này là hai thứ nếu mà cho vào sau thì sẽ thơm hơn là cho vào trước. Nếu bạn cho tỏi vào sớm lúc tiên thì lúc đầu xào rất là thơm, nhưng mà lúc mà xào đến cuối thì sẽ không còn tí mùi tỏi ở bên trong này cả, thế nên là sẽ bị mất vị tỏi. Chắc chắn là tớ sẽ cho cua vào cuối cùng, bởi vì cua chỉ có một tẹo thôi, và thế nên là nếu mà để nó bị bay đi nước và nó sẽ bị teo thịt đi rất là phí. Rồi, đã đến lúc chúng ta cho cua vào. Chúng ta phải rất cẩn thận khi cho các loại gia vị vào. Nếu mà chúng ta cho nhạt một chút xong rồi nêm nếm dần thì sẽ dễ hơn rất là nhiều khi mà đã mặn quá rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ bắc nhân ra ngoài. Trước khi xào miến thì tớ sẽ lau qua chảo một chút. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng một chút dầu, cho miến vào luôn. Sau đấy chúng ta sẽ cho nước sốt của chúng ta vào, cho nó chống dính. Chúng ta phải đảo rất là nhanh, rất là đều, không nó sẽ bị dính vào đáy chảo. Miến là thứ hút nước rất là nhanh, nên là các bạn đừng ngại cho thêm nước lọc. Nếu mà cảm thấy như kiểu nó bắt đầu dính xuống thì cho thêm một chút nước lọc vào. Chúng ta tiếp tục cho nước lọc dần và lắc chảo lên đều để cho nước bay đi, làm cho miến chín hơn. Bạn có thể tiếp tục cho thêm nước đến khi nào miến đủ mềm rồi với bạn. Bây giờ tôi sẽ muốn kết hợp với cả nhân của miến. Xong. Tắt bếp. Như các bạn đã thấy trong này còn rất là nhiều gạch. Tôi không muốn phí cái gạch một tí nào cả, nên là tôi sẽ dồn vào đây tiếp. Nên nhớ là khi nấu ăn thì không nên phí một cái gì cả. Ta-da! Mẹo của tớ khi bày các món sợi là bạn dùng cái gắp xong rồi xoay một vòng như thế để cho nó cao, trông nó đẹp mắt. Bây giờ chúng ta sẽ cùng thái lá bạc hà, cho lá nhỏ lên trên lá bé, xong rồi cuốn lại như một điếu xì gà, xong cắt. Chúng ta sẽ garnish đĩa miến xào bằng bạc hà, một chút vỏ chanh, nước chanh và một chút bột ớt. Thôi, tớ xin phép tớ ăn đây. Tớ hy vọng là sau khi xem clip tớ làm hôm nay, các bạn đã biết làm món miến xào cua. Nhưng quan trọng hơn là các bạn đã biết là mẹ mình thích món gì. Tuy Chủ nhật vừa rồi, cả thế giới ăn mừng ngày của mẹ, nhưng tớ nghĩ là ngày nào cũng là ngày của mẹ. Các bạn nên nấu cho mẹ của mình món như thế này, hoặc là những món mẹ các bạn thích. Hãy làm mẹ của các bạn ngạc nhiên với những món mà ngày bé bạn đã được ăn của chính tay mẹ nấu. Hãy nấu lại những món đấy cho họ ăn, và tôi chắc chắn là họ sẽ rất là vui. Mẹ, con mong là sau khi xem video này, mẹ sẽ nhớ đến năm 2013 khi mà con nấu món này cho mẹ. Đây là món đầu tiên mà con đã từng làm cho mẹ, và con nhớ là mẹ ăn khen ngon rất là nhiều. Mặc dù không nhớ, con không nhớ hôm đấy con làm như thế nào. Cảm ơn mẹ đã luôn luôn ở bên con, luôn luôn ủng hộ con và luôn luôn thật thà với con. Con mong là sẽ sớm được về Việt Nam với mẹ để nấu cho mẹ nhiều món nữa. Chúc mừng ngày của mẹ. Xin chào.